Điều đáng sợ nhất trong thời đại của công nghệ AI có lẽ không phải là đến một ngày một cái hệ thống máy móc nào đó sẽ thức tỉnh trí tuệ, tự biết suy luận đạo lý học như một bộ năng thực thụ, mà rùng rợn và nham hiểm hơn gấp ngàn lần. Đó chính là ngày cái cỗ máy vô hồn ấy học được thao tác đóng vai thành một đám đông quần chúng hoàn hảo. Chào mừng bạn đã lại can đảm bước vào không gian ngột ngạt, nhưng phơi bày được ruột gan mang tên The Shadow of It. Hôm nay, chúng ta sẽ lật tẩy một hình thái thao túng tàn bạo bậc nhất, narrative laundering, hay nôm na gọi là rửa nhận thức, qua một cơ chế đầy ám ảnh mang tên sự đồng thuận nhân tạo. Sự thật sắc lạnh là thế này, trong mọi cuộc chiến nhận thức giành tâm trí con người sắp tới, AI có thể bộc lộ mức độ nguy hiểm tột độ. Khoảnh khắc đáng sợ nhất là khi nó được kích hoạt năng lực sản xuất ra hàng triệu tín hiệu đồng tình giả mạo. Hãy nhớ lấy, một khi khái niệm social proof, bằng chứng xã hội, bị thao túng bằng công nghệ bọc đường, việc những tay chơi nằm trong bóng tối cần làm chỉ là vẽ nên một ảo giác hoàn mỹ. Phản ứng hợp lý duy nhất của dân đen lúc này là phải ngoan ngoãn xuôi dòng theo ý kiến tuyệt đối của phần lớn cộng đồng. Không khó để đập vào mắt phần bình luận bên dưới là những luồng tranh luận chứa cả trăm, cả ngàn tài khoản liên tục gật gù đồng ý về một hệ giá trị duy nhất. Hoặc khi vô tình dạo cõi mạng xã hội, bạn sững sờ nhận ra những đường link bài báo, một dọc nút phẫn nộ hay hàng hà sa số những chục bài chia sẻ, dường như đều đang đồng thời lấp ló lặp đi lặp lại cùng một quan điểm ở nhan nhản mọi ngóc ngách, cảm giác bị đẩy vào vòng cô lập khi trót giữ một suy nghĩ trái chiều. Ngược gió với phần đông xung quanh là áp lực cực kỳ đáng sợ. Rồi một ngày đẹp trời, câu hỏi lạnh buốt hộp sọ. Khoan đã, rốt cuộc có bao nhiêu phần trăm trong đám đông hùng hổ trôi nổi đó là con người bằng xương thật sự? Ở thời kỳ mà chi phí để một hệ thống AI sản xuất hàng tỷ dòng định hướng dư luận chỉ đáng giá vỡ vụn bằng vài xu tiền lẻ, thứ đang bị đẩy lên bàn mổ thao túng chính là Majority is Illusion, ảo ảnh sự đồng thuận bầy đàn. Bạn từng bị kéo tuột vào cuộc tranh cãi gắt gao trên mạng. Khi vừa tung đoạn quan điểm khách quan, chỉ rớt sau độ chừng mấy phút, hàng đàn hàng lũ câu cú đáp trả phản bác vang lên màn hình với lý lẽ sắc lẹm, câu từ trôi chảy, giọng điệu gạt bay hoàn toàn luận điểm chủ đạo của bạn. Bạn thấy bản thân trở nên yếu thế lạ thường trước sự phản đòn dập trời đó. Nào có ngờ, mình đang gân cổ cãi nhau toát mồ hôi với vài cỗ máy tự động lập trình sẵn lưới phản vệ từ trước. Trong các trò chơi quản trị nhãn quan này, điều kinh hoàng nhất là bạn không cần phải bị một phần mềm trí tuệ bẻ cong não bộ bằng lý tính phân tích để trở thành nạn nhân. Kẻ cầm trịch sau chiếc hộp đen chẳng phí năng lượng như vậy đâu. Hắn chỉ rình dáng một đòn chí mạng nhất khiến bạn ảo tưởng. Trời ơi, tất cả hàng ngàn người ngoài kia đã chọn đứng cứng ngắc về một phía. Mình mà không tự bẻ cong bản thân gia nhập, mình sẽ là đồ quái gở bị xã hội tẩy chay. Sự rung rợn của trò chơi quyền lực nằm ở chỗ có những lời nói dối tàn bạo trên thế giới vốn dĩ chẳng cần lý lẽ thuyết phục nào cả. Chúng chỉ cần được bọc lót tinh vi bằng triệu tiếng gật đầu giả tạo nã liên tục vào lỗ tai là đủ. Đó chính xác là lúc chiến tranh uy tín kích hoạt. Kẻ nào nắm được bàn tay nhào nặn siêu AI, kẻ đó nắm được năng lực biến một thứ rác ngụy tạo thành bộ gen chuẩn chỉnh của dòng dư luận chung. Vậy đúc kết tàn nhẫn này dành cho bạn. Trong một thời đại mà trí tuệ nhân tạo ngày càng biết nói tiếng loài người, việc đắp một cái đầu lạnh đôi khi chẳng dừng thao tác chuyên sâu lột mặt nạ từng câu viết rác rưởi. Phép sinh tồn tàn khốc mà bạn phải ghim sâu. Đó chính là học cách dội tháo nước lạnh lạnh, ngờ vực vào chính cái. Bầu không khí đồng thuận cuồng nhiệt giả tạo đang trực chờ nuốt chửng màn hình điện thoại của bạn. Nút like, luật share và bằng chứng xã hội bề nổi kia hoàn toàn nặn đồng loạt từ các xưởng máy vô tri không có mạch đập. Hãy nhìn thẳng sự thật đi, đừng cào bằng cái ảo giác dễ dãi. Ồ, số đông đã chốt ngã ngũ rồi. Thành vạch chỉ nam đè ép niềm tin tuyệt đối mà để mặc nó, bào mòn rỗng mục rễ gốc, mất khả năng suy nghiệm và tư duy riêng biệt trong đầu bạn. Trí thông minh thật không bao giờ mọc ra từ một cỗ máy in phiếu bầu bầy đàn nông cạn cả. Và nếu đủ hắt nhọc muốn giữ vạch thanh sạch móc mắt ma mị giặc bốc khối rác tháo mặt nạ đầm ngụy, nên nhanh chót subscribe đinh The Shadow Archive này. Vững gót bợ pháo hãm thành phòng ngay hốc mắt. Cho nay mai khỏi lạc vắng bóng mình giữa bụi tin sực mùi âm mi nhá.
Xong tập thôi.